Tập 3. Kỹ thuật bắn tốt, bách phát bách trúng. Kỷ Nguyên, xạ thủ chuyên nghiệp cũng chỉ đến thế mà thôi. Cảm ơn thầy đã khen. Kế hoạch này tôi đã xem rồi. Vô cùng chi tiết và cũng rất táo bạo. Không hổ danh là học viên xuất sắc của lớp huấn luyện cán bộ. Gãy gọn chặt chẽ tỉ mỉ chi tiết. Nhưng đối với người thực hiện, yêu cầu rất cao. Thầy em muốn đích thân đi hoàn thành nhiệm vụ này. Thầy không thấy chỉ có em mới là người thích hợp nhất sao? Anh thật sự muốn thâm nhập vào Diên An sao? Không vào hang cọp sao bắt được cọp con? Thầy xin thầy hãy tác thành cho em. Kỷ Nguyên đi dạo với tôi một lát đi. Kỷ Nguyên, kế hoạch này cần các bộ phận phối hợp chặt chẽ. Nếu không thì có thể sẽ thất bại vào phút chót. Nhưng tinh thần không sợ hãi của anh khiến tôi rất hài lòng. Nhưng kế hoạch này rốt cuộc không phải là nhiệm vụ nằm vùng thông thường. Đây là thâm nhập vào trung tâm đầu não của Đảng Cộng sản. Anh đã chuẩn bị xong cả chưa? Thưa thầy, người đang đứng trước mặt thầy đây là một thanh niên nhiệt huyết với niềm tin vào chủ nghĩa cộng sản vô cùng vững chắc. Được thôi, vậy anh nói xem, chủ nghĩa cộng sản của các người rốt cuộc là cái gì? Một bóng ma của chủ nghĩa cộng sản đang ám ảnh châu Âu để tiến hành cuộc vây quét thần thánh. Bóng ma này, tất cả thế lực của châu Âu cũ, giáo hoàng và sa hoàng Metternich và Guillauty, phe cấp tiến ở Pháp và cảnh sát Đức đều đã liên minh lại với nhau. Kỷ Nguyên Anh không thể chỉ biết đọc thuộc lòng tuyên ngôn của Đảng Cộng sản. Cậu có thể giải thích tuyên ngôn của Đảng Cộng sản có nội dung chính là gì không? Tuyên ngôn của Đảng Cộng sản tổng cộng được chia làm 4 phần. Phần thứ nhất chủ yếu nói về mối quan hệ giữa giai cấp vô sản và giai cấp tư sản. Trong tuyên ngôn có viết, lịch sử của tất cả các xã hội từ trước đến nay đều là lịch sử đấu tranh giai cấp. Toàn bộ lịch sử đều là lịch sử đấu tranh giai cấp. Câu này có chút thú vị. Phần thứ hai của tuyên ngôn chủ yếu nói về mối quan hệ giữa người vô sản và người cộng sản. Đảng Cộng sản và các chính đảng khác của quốc dân không phải là các đảng phái đối lập nhau. Lợi ích của Đảng Cộng sản với toàn thể giai cấp vô sản là hoàn toàn giống nhau. Ở đây, Đảng Cộng sản còn tổng kết lý luận của mình thành một câu, đó là xóa bỏ chế độ tư hữu. Xóa bỏ chế độ tư hữu, đây mới chính là lý luận cốt lõi của tuyên ngôn Đảng Cộng sản. Phần thứ ba của tuyên ngôn chủ yếu nói về chủ nghĩa cộng sản và... Được rồi, Kỷ Nguyên, cậu không cần giải thích nữa. Xem ra cậu thật sự đã bỏ ra rất nhiều công sức. Tôi sẽ lập tức báo cáo với Nam Kinh, đồng thời cũng sẽ báo cáo về tinh thần đáng quý của cậu lên cục trưởng và chủ tịch Uông. Cảm ơn thầy. Kỷ Nguyên à, cậu phải nhớ, đây là một sứ mệnh đặc biệt liên quan đến sự sống còn. Xin thầy yên tâm, Kỷ Nguyên nhất định không phụ sứ mệnh. Cậu còn yêu cầu gì không? Em muốn nhờ thầy giúp em một bản tài liệu chi tiết về người phụ trách các ban ngành của Đảng Cộng sản ở Diên An. Tôi sẽ nhanh chóng lấy những tài liệu này mang đến cho anh.
Trưởng phòng Chu uống nước đi. Không khác. Vậy chúng ta nói chuyện chút đi. Nói chuyện gì cơ chứ? Tôi với cô có gì hay ho để nói sao? Chuyện đó chưa chắc đâu. Chẳng lẽ trong đầu cô con nhóc đó lại đang giở trò đấy à? Anh có ý gì? Cô đã nghe lén tôi nói chuyện với đồng chí Dương Bân. Đó không thể gọi là nghe lén. Anh đừng quên, tổ chức đã tuyên bố rồi. Tôi đã là nửa người chủ ở đây rồi. Cô mà là nửa người chủ á? Tôi thì sao nào? Anh đừng có quên, đây là quyết định của tổ chức. Nếu anh còn giữ thái độ này với tôi sẽ báo cáo lên cấp trên đấy. Báo cáo cấp trên à? Chắc anh không biết đâu nhỉ? Tôi chẳng sợ nhất là cái trò mách lẻo đâu. Tôi biết anh không sợ. Nhưng tôi cũng phải nói cho anh biết, bất kể anh có muốn hay không, tôi đã là người của cục biên bảo rồi. Muốn trở thành người của cục biên bảo cũng được. Cô phải thể hiện ra trò một chút đi chứ. Thể hiện ra trò à? Thể hiện cái trò gì cơ? Anh nói tôi nghe xem nào. Cứ phải nói thẳng ra à? Nói đi. Cô tự xem lại mình đi. Lấy gương mà soi lại đi. Nói cho sang thì gọi là điệu đà. Còn nói khó nghe thì cái thói này của cô gọi là ủy mị tiểu tư sản. Biết chưa? Tôi nhìn kiểu gì cũng không thấy cô giống một chiến sĩ cục biên bảo chút nào. Đồng chí Chu Kính, cậu cũng được coi là nửa trí thức đấy Hảo Liệt. Khách sáo rồi. Sao cô có thể nói ra những lời như vậy chứ? Ai nói giai cấp tư sản mới được yêu cái đẹp, còn giai cấp vô sản thì không được yêu cái đẹp à? Trưởng phòng Chu, hình như Mác chưa từng nói những lời như vậy thì phải. Yêu cái đẹp cũng được, nhưng phải xem hoàn cảnh. Hoàn cảnh này thì có làm sao? Giả lại tôi cũng có làm gì quá đáng đâu. Được. Tôi không đôi co với cô nữa. Tôi nói cho cô biết, đây là phòng bảo vệ biên giới. Cô tự xem mà làm đi. Trưởng phòng, tôi đặc biệt mang cho anh một chậu nước. Anh rửa mặt cho tỉnh táo đi. Tỉnh táo à? Thằng nhóc này, cậu có ý gì? Tôi thấy mấy hôm nay anh có hơi không tỉnh táo. Anh xem phó phòng Yến người ta đến đây mấy ngày, công việc cũng rất tốt. Sao tôi cứ có cảm giác anh cứ gây khó dễ cho cô ấy thế nào ấy? Tôi gây khó dễ cho phó phòng Yến khi nào chứ? Cậu hùa theo cái gì hả? Không phải, anh xem hai người cứ không có chuyện gì là lại đấu khẩu. Tôi thấy không phải vấn đề của cô ấy, mà là cách nói chuyện của anh có vấn đề. Tôi cảnh cáo cậu nhé, đừng có xía vào lung tung nữa. Tôi cũng đâu phải người mù người điếc, thì tôi cũng phải nhìn thấy nghe thấy chứ. Thằng nhóc thối. Coi như là nhặt được chuyện cười rồi nhỉ. Ai xem chuyện cười của anh tự xem lại mình đi. Trưởng phòng Chu, Chính ủy Phương, Phó phòng Yến, tôi giới thiệu với hai người. Hai vị đồng chí này là người của tổ tình báo Hồng quân Liên Xô, nhân viên đặc công vừa từ vùng địch chiếm đóng đến. Các anh có tình báo gì không? Chúng ta có thể trao đổi với nhau một chút. Châu Kính, Khổng Phàm,
Châu Kính, cậu nhóc này bao nhiêu năm không gặp, sao cậu lại chạy đến chỗ tôi thế này? Phải đó, để tôi xem nào. Cậu vẫn cường tráng như vậy. Thiết Đầu và anh Thường thế nào rồi? Thiết Đầu sau trận chiến lần đó của chúng ta, không lâu sau đã hy sinh rồi. Sau này lão Thường được điều đến Giang Tây. Tôi được tổ chức cử đến Liên Xô tham gia huấn luyện, cũng nhiều năm không gặp rồi. Tôi thật không ngờ lại có thể gặp cậu ở Diên An. Phải đó, lại có thể kề vai chiến đấu rồi. Trưởng phòng Châu, hai người quen nhau à? Đâu chỉ là quen biết. Năm đó chúng tôi đánh một trận công kiên, bị kẻ địch vây khốn. Tôi bị trọng thương, là cậu ấy đã cõng tôi phá vòng dây ra ngoài. Đừng thấy cậu ấy có vẻ thư sinh, đánh trận thì dũng mãnh lắm. Để tôi giới thiệu với cậu một chút. Phó phòng Yến Yến Tây. Chào Phó phòng Yến. Lộ Bác. Chào đồng chí Khổng Phàm. Lộ Bác. Tôi cũng giới thiệu với các anh. Lộ Bác, vị này là vợ của tôi. Chào cô. Chào đồng chí Tiếu Anh. Chào anh. Chào mừng cô đến Diên An. Diên An chính là nhà của cô. Đến lúc đó có cần gì cứ việc nói với tôi. Cảm ơn Phó phòng Yến. Không có gì. Thôi đừng đứng ở đây nữa, chúng ta vào nhà ngồi đi. Tôi là cảnh vệ của anh ấy. Tôi tên là Lý Mãn Truân. Đi thôi, vào trong ngồi đi. Mời. Chính ủy Phương, để tôi đi rót cho họ chút nước. Cuối cùng chúng ta cũng đến được Diên An rồi. Nói thật, lúc đầu tôi thật sự không muốn đến đây lắm. Em biết lòng anh mà. Nhưng dù sao đi nữa, cuối cùng chúng ta cũng có thể bình yên ở bên nhau rồi. Được rồi, đừng nghĩ nhiều nữa. Anh đã hẹn Châu Kính để ôn lại chuyện cũ. Lát nữa anh sẽ về. Anh đi đi. Về anh đi đây. Công nhận bộ vest này cậu mặc vào trong khí phách ra phết. Cậu cũng biết đấy, làm công tác tình báo đặc biệt là ở hậu phương địch, tình hình rất phức tạp. Chúng tôi luôn phải thích ứng với cuộc sống thế này hay thế khác. Không giống như lúc chiến đấu trong quân đội. Đơn giản như vậy, mọi hành động chỉ cần nghe theo chỉ huy là được. Cậu cũng không tệ đâu anh bạn già. Sao thế? Không đúng tôi nên gọi cậu là trưởng phòng Châu. Xin hỏi trưởng phòng có chỉ thị gì không? Cậu bớt dở cái giọng đó với tôi đi. Kể tôi nghe xem những năm qua cậu sống thế nào. Lại đây ngồi nói chuyện. Thật ra thì lúc đầu tôi thật sự không quen lắm. Sau đó tổ chức đã cử tôi đến Liên Xô tham gia huấn luyện. Ở đó tôi không chỉ học được các loại kiến thức nghiệp vụ, mà còn quen biết được vợ tôi hiện giờ là Tiêu Anh. Do tổ chức giới thiệu nên chúng tôi đã kết hôn. Tốt quá. Lứa chiến hữu cũ năm đó của chúng ta là chỉ có mỗi cậu lấy được vợ, lấy được cô vợ xinh đẹp, lại còn là đồng chí kề vai sát cánh chiến đấu. Cậu khá lắm đấy. Trong mắt tôi, cô ấy không chỉ đơn giản là xinh đẹp. Tôi thật sự không biết phải miêu tả cô ấy như thế nào. Trước đây chúng ta lăn lộn trong mưa bom bão đạn, chưa bao giờ tưởng tượng một cuộc sống khác sẽ như thế nào. Kể từ khi có Tiêu Anh, cảm giác đó hoàn toàn khác hẳn. Trong lòng lúc nào cũng ấm áp. Cảm giác này có lẽ chính là hạnh phúc mà mọi người vẫn thường nói. Nhìn cái mặt cậu sướng chưa kìa. Cẩn thận không bong bóng mũi sắp chảy ra đến nơi rồi. Này ông bạn già, chuyện cá nhân của cậu thế nào rồi? Sao bị được với cậu?
Giả lại tôi cũng chẳng để tâm đến chuyện này được. Tôi nói cậu nghe, cảm giác có vợ ấy mới thật sự là có một gia đình. Cậu đừng kén chọn quá. Cái cô phó phòng Yến ở chỗ các cậu rất được đó chứ. Nhưng cậu cứ lấy cái khí thế lúc chiến đấu, cái tinh thần đó ra. Làm một trận công kiên xem sao? Làm một trận công kiên xem sao? Làm một trận công kiên xem thế nào? Vớ va vớ vẩn. Khoan, đã đang nói chuyện của cậu cơ mà. Kể tiếp đi, sau đó thì sao? Sau đó tổ chức liền cử chúng tôi đến Thẩm Dương làm công tác tình báo ngầm. Đây vốn là một trạm liên lạc. Thấy môi trường ở đây thế nào hài lòng chứ? Hài lòng nơi như thế này, khó bị địch phát hiện, thuận lợi cho công việc của chúng ta. Cảm ơn các đồng chí ở Thẩm Dương. Tổ chức đảng của chúng tôi ở Thẩm Dương để chào đón các đồng chí đã làm rất nhiều việc. Các đồng chí đi đường vất vả rồi, nghỉ ngơi sớm đi. Tôi đi trước đây, vậy tôi tiễn anh. Không cần tiễn đâu. Đi cẩn thận, tạm biệt. Thế nào? Chỗ này thế nào? Tôi thấy cũng không tệ. Đi thôi, lên lầu xem thử. Cẩn thận. Hoành Thánh đây, Hoành Thánh đây, Hoành Thánh đây. Hoành Thánh đây, Hoành Thánh. Bác ơi, cho cháu một bát Hoành Thánh. Được thôi. Hoành Thánh của cháu đây. Cho cảm ơn ạ. Không có gì. Đi thông thả. Tiêu Anh, tin tình báo quan trọng, mau gửi đi. Làm công tác ngầm, đặc biệt là ở vùng địch hậu, lúc nào cũng có cảm giác như đi trên băng mỏng vậy. Ở đây, ngày nào cũng căng thẳng tột độ. Giờ thì tốt rồi, về đến nhà rồi. Cảm giác này thật là thư thái quá. Như vậy mới đúng chứ. Đã về đến nhà rồi mà, thì hãy nghỉ ngơi cho thật tốt, rồi tận hưởng trọn vẹn cuộc sống hạnh phúc của cậu. Đi thôi, đi thôi. Đạo của chiến sĩ. Nếu một người chiến sĩ thường suy nghĩ làm sao để chết mà không hối tiếc, con đường sống của anh ta sẽ thẳng tắp và đơn thuần. Trong hoàn cảnh nguy hiểm, anh ta sẽ không nghĩ đến việc làm sao để bảo toàn tính mạng, mà sẽ dũng cảm tiến lên, lao vào trận địa của kẻ thù để đón nhận cái chết. Được rồi, mọi người không chỉ phải ghi nhớ thật kỹ đạo của chiến sĩ, mà quan trọng hơn là phải hòa nó vào trong hành động, vào trong sinh mệnh. Dũng cảm tiến lên, lao vào trận địa của kẻ thù, đón nhận cái chết. Trưởng phòng Chu, tình hình thế nào ạ?
Vợ chồng Khổng Phàm bọn họ ở Diên An sống có quen không? Điều kiện sống ở Thẩm Dương tốt hơn ở đây nhiều lắm. Đột ngột đến nơi này, chắc là khó thích nghi lắm nhỉ? Chút khổ cực này đối với họ không là gì cả. Năm đó lúc chúng tôi còn ở bên nhau, điều kiện còn khổ hơn bây giờ nhiều. Vả lại có thể trở về Diên An mới là điều họ thật sự quan tâm. Cũng phải. Bọn họ đáng lẽ vẫn luôn ở Thẩm Dương để thu thập tình báo chứ. Sao lại đột nhiên đến Diên An vậy? Báo cáo công tác. Nhưng bọn họ đáng lẽ thuộc sự quản lý của tổ chức tình báo Liên Xô chứ. Chúng ta và phía Liên Xô có thỏa thuận. Vợ chồng Khổng Phàm trong lúc làm việc cho cơ quan tình báo Liên Xô cung cấp tình báo, cũng đồng thời làm việc cho Diên An. Ra là vậy à? Có vấn đề gì sao? Thật ra tôi chỉ muốn hỏi một chút. Chẳng phải họ có điện đài sao? Họ hoàn toàn có thể dùng điện đài để truyền tin tình báo về Diên An. Trước đây là dùng điện đài, lần này là về báo cáo. Còn câu hỏi nào không? Không còn ạ? À phải rồi, trưởng phòng Chu. Tôi vẫn luôn muốn tìm một thời điểm để nói chuyện nghiêm túc với anh. Nói chuyện gì? Lần trước tôi không nên nghe lén cuộc nói chuyện của anh và đồng chí Vương Bân. Nhưng tôi thật sự không cố ý. Chuyện này qua rồi, đừng nhắc lại nữa. Hơn nữa hôm đó thái độ của tôi cũng không tốt. Không phải không tốt mà là không đúng. Được rồi, được rồi. Chuyện này dừng ở đây. Đừng tranh luận nữa. Còn việc gì nữa không? Không còn ạ? Tôi đi nhé. Cô là trưởng phòng. Cô muốn đi đâu ai mà cản được cô? Tính khí ngang bướng. Cuộc đối đầu phía sau lưng địch và trên chiến trường hoàn toàn khác nhau. Thậm chí cậu còn không thể tin tưởng bất kỳ ai ở bên cạnh mình. Thật sự ở Diên An thì tốt biết mấy. Ở Diên An cậu muốn nói gì thì nói, muốn làm gì thì làm, tùy tâm sở dục. Nói gì thế? Ồ, ông bạn già đến rồi. Ai nói cậu có thể tùy tâm sở dục? Đây đâu giống lời của một đồng chí lâu năm nói ra. Cậu định đem mấy chiến sĩ này của tôi dạy hư hết phải không? Xin trưởng phòng Chu phê bình. Xin trưởng phòng Chu chỉ thị. Trưởng phòng Chu, hai người cứ nói chuyện, chúng tôi đi trước đây. Đi đi. Nào ngồi đi, ngồi đi. Trưởng phòng Châu có chuyện gì mà vui thế? Đích thân đến thăm tôi à? Anh ảo tưởng à? Tôi đến đội đặc vụ tiện đường ghé qua đây, nên tôi vào xem. Tiện thể báo cho anh một tin. Thủ trưởng rất coi trọng tin tức anh cung cấp, còn yêu cầu chúng tôi phải học hỏi các đồng chí kiên trì công tác tình báo sau lưng địch thật tốt nữa đấy. Ôi dào, đây là việc tôi nên làm mà. Chỉ cần nó có giá trị với các anh là tốt rồi. Đâu chỉ là có giá trị, thủ trưởng đã dựa vào tin tức anh cung cấp để triển khai quân rồi. Xem ra đợt càn quét mùa thu lần này của bọn quỷ Nhật sắp thất bại rồi. Hèn gì các thủ trưởng cũ đều nói một nhân viên tình báo giỏi có giá trị tác chiến tương đương cả một đội quân được huấn luyện bài bản. Ông bạn già, chúc mừng nhé. Có thể để cho đồng đội của mình bớt đổ máu, bớt hy sinh, tôi rất vui mừng. Khi nào anh rảnh thì đưa tôi ra ngoài đi dạo một chút. Tôi mới đến đây lạ nước lạ cái, đi đâu cũng không tiện. Không vấn đề gì. Bây giờ tôi phải đến đội đặc vụ. Nếu muốn đi thì đi luôn đi. Được thôi. Tiểu Anh. Trưởng phòng Châu, tôi và Châu Kính ra ngoài một lát. Cô có cần mang gì về không? Không cần đâu, anh về sớm nhé. Yên tâm đi, tôi về ngay thôi.
À đúng rồi, cô đừng quên bài viết của tôi. Chỉnh sửa lại cho hay nhé. Dân, trưởng phòng Châu. Tối nay anh cũng về ăn cơm chung nhé. Không phiền nữa đâu. Buổi tối tôi còn có việc. Với lại chúng ta cũng đừng làm phiền cuộc sống hạnh phúc của cậu nữa. Thôi đi ông. Đã làm trưởng phòng rồi mà còn không đứng đắn gì cả. Tôi nói cậu nghe này, Tiểu Anh nhắc mấy lần rồi, bảo cậu lúc nào rảnh thì qua nhà ăn bữa cơm thân mật. Tay nghề nấu ăn của Tiểu Anh ấy phải gọi là mỹ vị nhân gian đấy. Được thôi, vậy quyết định thế nhé. Vậy lúc nào cậu đến thì báo trước cho tôi một tiếng. Tôi nấu vài món ngon cho các cậu. Được, hôm khác nhất định sẽ đến làm phiền. Đi thôi. Nhìn đâu cũng thấy thân thương nhỉ. Tuyệt thật đấy. Chào trưởng phòng. Đi thôi, đi. Theo sau nào. Cảm giác về nhà thật tốt quá. Xung quanh đây nhìn đâu cũng thấy đều là chiến sĩ của chúng ta. Trong lòng cảm thấy như thể cách mạng đã hoàn toàn thắng lợi rồi. Cách mạng hoàn toàn thắng lợi chỉ là vấn đề thời gian thôi. Cậu nói cậu đang viết văn à? Tôi ấy à, gọi là người ta hễ thư giãn là lại muốn bày tỏ chút tình cảm. Mấy năm không gặp lại ra dáng văn nhân rồi đấy. Tôi chỉ đơn thuần là tự mua vui thôi. Đây chính là cái gọi là thi vị cuộc sống nhỉ. Ông bạn già, cậu phải giúp tôi một việc. Cái cậu này từ bao giờ lại khách sáo với tôi như vậy? Có chuyện gì cứ nói đi. Thế này, cậu giúp tôi kiếm ít sữa bò. Sữa bò? Đến vùng biên có mấy ngày đã chịu không nổi rồi à? Không phải, cậu còn không hiểu tôi sao? Khổ nào mà chưa từng nếm trải chứ. Là Tiêu Anh. Cũng không phải. Tiêu Anh tuy lớn lên ở thành phố, nhưng con bé không phải tiểu thư đại các đâu. Chút khổ này vẫn chịu được. Này cậu nhóc, trong hồ lô của cậu định bán thuốc gì cho tôi đây? Này ông bạn già, ông không muốn cháu trai của ông sau này lớn lên khỏe mạnh rắn rỏi à? Cháu trai, cháu trai. Tiêu Anh có thai rồi. Đúng vậy. Thật hả? Sao tôi lại không nhìn ra chứ? Trời ơi, con bé mới hơn 2 tháng thôi. Với lại, ông thì có biết gì về phụ nữ đâu. Làm sao mà nhìn ra được chứ? Cái ông này. Tốt quá, có người kế thừa cách mạng rồi. Đây là chuyện đại hỷ. Việc này ông không cần lo, tôi sẽ lo. Nhưng mà sữa bò thì hơi khó đấy. Sữa dê được không? Được chứ. Chỉ cần có thể cho Tiêu Anh bổ sung thêm chút dinh dưỡng là được rồi. Chăm sóc tốt cho người kế thừa cách mạng của chúng ta là chuyện đại sự đấy. Giang Sơn mà chúng ta gây dựng vẫn phải trông cậy vào chúng nó bảo vệ. Chuyện này cậu đã báo cáo với tổ chức chưa? Tôi thật sự. Thế sao được? Để tôi chịu trách nhiệm báo cáo với tổ chức, để hai vợ chồng cậu yên ổn sinh con ở vùng biên. Như vậy e là không hay lắm. Đến lúc đó đừng gì chuyện cá nhân của chúng tôi mà ảnh hưởng đến công việc. Có gì mà không hay chứ? Còn có gì quan trọng hơn người kế thừa cách mạng nữa chứ? Cứ quyết định vậy đi. Hàng thứ nhất, bắn. Hàng thứ hai, bắn. Thủ trưởng có chỉ thị gì không à? Khá lắm. Thủ trưởng, thủ trưởng, thủ trưởng. Tay bắn súng này không làm mất mặt cục biên phòng của chúng ta. Thủ trưởng, ngày nào cũng bắn bia thế này chán lắm.
Bao giờ thủ trưởng mới cử chúng tôi ra chiến trường? Dùng dao thật súng thật để chiến đấu với lũ quỷ Nhật như thế mới đã. Nếu không thì phí mất khẩu súng tốt này quá. Cậu nhóc, trang bị vũ khí của chúng ta là tốt nhất toàn bộ Diên An. Có biết tại sao không? Dạ không biết. Tôi chỉ biết là có súng tốt như thế này mà không ra chiến trường thì phí quá. Cậu nhập ngũ mấy năm rồi? Báo cáo thủ trưởng, tôi nhập ngũ 10 năm rồi. Vậy cũng là một lão cách mạng rồi đấy. Đến đội đặc vụ bao lâu rồi? Dạ 2 tháng rồi thưa thủ trưởng. Tôi được điều động từ tiền tuyến về đây. Tại sao lại điều cậu đến đội đặc vụ? Cái này thì tôi biết. Tôi bắn súng rất chuẩn. Nếu là trước đây tôi mà có khẩu súng tốt thế này thì chắc chắn đã giết được nhiều lũ quỷ Nhật hơn rồi. Sai rồi. Để tôi nói cho cậu biết. Đừng cho rằng chỉ có đối mặt với kẻ thù mới là ra trận. Đồng chí, mặc dù chúng ta không phải là chiến đấu đối mặt với kẻ thù, nhưng gánh nặng trên vai chúng ta còn nặng nề hơn. Kẻ thù mà chúng ta đối mặt còn gian xảo và tàn độc hơn. Ở trên chiến trường, một người lính sơ suất có thể chỉ mất mạng của chính mình, nhưng ở cục biên phòng mà xảy ra bất cứ sai sót nào thì hậu quả sẽ vô cùng nghiêm trọng. Bởi vì chúng ta gánh vác sứ mệnh gian khổ là bảo vệ Trung ương Đảng. Rõ. Tốt, tiếp tục luyện tập đi. Đội trưởng thượng. Có. Đừng chỉ chú trọng vào huấn luyện tác chiến. Ngày thường phải tăng cường giáo dục tư tưởng. Có đúng không? Nếu không thì tư tưởng sẽ lơ là hết. Phải làm sao đây? Trưởng phòng anh cứ yên tâm. Đám nhóc con của tôi, đứa nào đứa nấy đều rất cự, không có vấn đề gì hết. Tốt, tiếp tục luyện tập đi. Rõ. Chúng ta đi. Hàng thứ nhất. Thật không ngờ đấy. Cậu, cái thằng nhóc con trên chiến trường năm xưa, không sợ trời không sợ đất, bây giờ làm công tác tư tưởng lại bài bản ra phết. Hết cách rồi. Gánh nặng trên vai mà. Có thể nói chúng ta chính là của Trung ương Đảng, tuyến phòng thủ cuối cùng. Một khi có bất kỳ lỗ hổng nào bị xuyên thủng thì hậu quả sẽ khôn lường. Thật ra có những lúc tôi lại khá ngưỡng mộ công việc của các anh. Tại sao vậy? Nguyên nhân rất đơn giản. Trong mắt các anh ai là kẻ địch? Mục tiêu, rõ như ban ngày, mục tiêu. Nhưng ở chỗ của tôi thì lại khác. Bọn gián điệp địch này luôn xuất hiện dưới đủ mọi bộ mặt. Có lúc thậm chí còn đóng giả làm đồng chí của chúng ta. Thật sự không dám lơ là chút nào. Trưởng phòng Chu, vậy anh xem tôi có giống gián điệp nằm dùng không? Cậu đùa cái gì vậy? Nếu cậu cũng là gián điệp nằm dùng thì tôi còn tin được ai nữa? Báo cáo. Báo cáo tín hiệu điện đài phát ra từ Liên Xô trong địa bàn của chúng ta đã xuất hiện mấy lần rồi. Ở phương hướng nào? Ở khu vực Hòa Bình Môn. Các anh xuất phát ngay lập tức, bắt sống nó cho tôi. Rõ. Mau thu dọn một chút.
Nhanh lên thu dọn mau. Nhanh Tiêu Anh đi đường cửa sổ đi, nhanh lên. Em không đi, anh không đi, em cũng không đi. Không kịp nữa rồi. Muốn đi thì cùng đi, muốn chết thì cùng chết. Ông Khổng đầu hàng đi. Ông đã bị bao vây rồi. Tôi biết ông hết đạn rồi. Anh Tử, em sao thế này? Em đang nghĩ gì thế? Hay là chúng ta đi đi? Anh Tử, sức khỏe của em bây giờ rất cần được bồi bổ. Điều kiện ở Diên An tuy có hơi gian khổ một chút, nhưng dù sao chúng ta cũng có thể sống một cuộc sống bình yên ổn định mà. Chẳng lẽ anh thật sự nghĩ chúng ta ở đây có thể sống yên ổn được sao? Em yên tâm đi. Châu Kính đã đồng ý giúp chúng ta nộp đơn lên tổ chức. Đợi sau khi em sinh con ở Diên An xong, chúng ta sẽ đi. Châu Kính là đồng đội cũ của anh. Anh không thể nhờ anh ấy giúp chúng ta nghĩ cách được sao? Anh Tử, em đừng nghĩ nhiều nữa. Cận Xuyên Cung, đội biệt động mà cậu lập ra, nói cho chính xác thì là đội đặc nhiệm của cậu. Cậu phải tăng cường huấn luyện cho tôi. Sẽ có ngày tôi dùng đến bọn họ. Cận Xuyên đã rõ. Chúng ta phải đối phó với quốc dân đảng, còn phải đối phó với đảng Cộng sản. Đặc biệt là những lực lượng dưới sự lãnh đạo của đảng Cộng sản, Bát Lộ quân và Tân Tứ quân đều rất khó đối phó. Chúng ta phải tìm cách thâm nhập vào trong. Chỉ có thâm nhập vào trong mới có thể nắm được những cơ mật quan trọng của đảng Cộng sản. Tướng quân, Kim Chi Cao Oa tin rằng nhất định sẽ thành công. Đại sử trưởng, có chuyện gì mà khiến anh nổi giận như vậy? Anh xem đi. Người Nhật đã công bố một danh sách những đảng viên cộng sản bị bắt và biến tiết. Liệu đây có phải là chiêu trò gì đó của người Nhật không? Không thể nào. Trên đây đều có thư tự thú của bọn chúng. Tất cả đều đường đường chính chính, làm việc cho người Nhật. Thậm chí còn có kẻ trong số đó còn công khai phát biểu những luận điệu phản động phản quốc đầu hàng giặc. Vậy anh nói xem liệu họ có nỗi khổ gì không? Nỗi khổ gì chứ? Kể từ ngày tôi và anh tham gia cách mạng, tính mạng này đã không còn là của chúng ta nữa. Bọn chúng làm vậy chẳng qua là vì tham sống sợ chết, vì cái mạng quèn của mình mà không tiếc bán đứng đồng chí của mình. Loại người này nếu để tôi gặp phải, bất kể hắn có chạy đến chân trời góc bể, tôi cũng quyết không tha cho hắn.
tôi đang định đi tìm anh đây. Có chuyện gì sao?